Chào bạn, mình là Hy và bạn đang lắng nghe Choco Vây Chẹp, nơi những mảnh vụn nhỏ bé trong ngày của bạn có thể trở thành điều gì đó thật đẹp. Có những ngày chúng ta chẳng nói với ai một lời, nhưng khi ngẩng nhìn lên, bầu trời vẫn ở đó, thản nhiên như thể nó chưa từng rời đi. Tớ hay nghĩ, chúng ta đều sống như thể phải thật mạnh mẽ, thật ổn, thật trưởng thành. Nhưng khi nhìn lên trời, cái rộng lớn không giới hạn ấy, ta mới thấy mình nhỏ đến mức được phép yếu đuối một chút. Chỉ một chút thôi cũng được. Tớ đã từng đứng giữa phố đông người, ngửa cổ nhìn trời và thấy mắt mình cay xè. Không phải vì khói xe, mà vì lúc đó bầu trời như một người bạn cũ. Không hỏi tớ sao rồi, không khuyên nhủ điều gì, chỉ lặng im mà hiện diện. Thế mà lại thấy lòng nhẹ hơn. Bầu trời có một đặc điểm thú vị, nó luôn thay đổi nhưng cũng luôn giữ nguyên, giống như chính chúng ta vậy. Hôm nay bạn vui bầu trời cũng xanh, hôm nay bạn buồn trời sáng không kịp nắng. Nhưng bạn biết không, dù là ngày nắng hay mưa thì sau tất cả, bầu trời vẫn là bầu trời. Chẳng ai ép mây phải trắng, chẳng ai cấm mưa rơi, cũng như chẳng ai có quyền nói bạn không được mệt, không được khóc, không được lặng im. Có lần, tớ nghe một đứa bé nói với mẹ nó: "Mẹ ơi, con nghĩ là ông trời cũng có trái tim." Mẹ hỏi: "Sao con nghĩ vậy?" Nó trả lời: "Vì nếu không có trái tim, ông trời sẽ không biết buồn mà đổ mưa đâu." Nghe xong tớ đã cười, nhưng cũng hơi buồn. Bởi vì nếu cả bầu trời cũng biết buồn, thì việc chúng ta buồn hóa ra lại rất bình thường. Có một chiều nào đó, bạn đứng trên ban công, gió lùa qua tóc, ánh chiều rơi trên tay. Bạn có cảm giác gì? Với tớ, đó là khoảnh khắc thế giới lặng đi. Không còn deadline, không còn điện thoại, không còn mạng xã hội. Chỉ có mình và một khoảng trời đang chuyển màu chậm rãi. Cảm giác như đang đọc một trang sách không có chữ. Chỉ là một trang trống, dành để thở, dành để cảm nhận. Tớ không biết bạn đang nghe tập podcast này ở đâu trên xe buýt, trong phòng ngủ, ở quán cà phê hay ngoài sân thượng. Nhưng nếu có thể, hãy thử dừng lại một chút, ngước lên trời. Không cần tìm kiếm điều gì, chỉ cần ở đó. Vì đôi khi bầu trời không cần nghe bạn nói, chỉ cần bạn dám im lặng và cho phép trái tim mình thở một chút thôi. Bạn có mệt không? Nếu có, đừng cố gắng thêm nữa. Cứ thở, cứ lặng im. Cứ để bầu trời ôm lấy bạn bằng cái rộng lớn dịu dàng mà nó có. Đây là Choco Vây Chẹp, mình là Hy. Cảm ơn bạn vì đã dành vài phút trong cuộc đời mình để ở đây với mình dưới cùng một bầu trời. Hẹn gặp bạn ở tập tiếp theo nhé. Và nếu hôm nay bạn chưa cười, tớ hy vọng ngày mai bầu trời sẽ gửi bạn một lý do thật dịu dàng để làm điều đó. Tạm biệt, người bạn dưới bầu trời.